Đầu tiên chúng ta copy file này vào trong USB để nguyên file ném, không giải ném. Sau đó cắm vào máy. Trên màn hình này ấn quay trở về, nó ra màn hình chính. Sau đó chúng ta sẽ chọn vào mục F8 rồi chọn F4, mật khẩu là 520. Ok, chọn in từng software, tìm đến cái thư mục chúng ta cái file mình vừa copy vào USB. Ok, biết. Chờ cho máy chạy. Ok, sau đó tắt máy đi, khởi động lại.